giấc mơ. Anh là tia nắng trong em, anh là câu hát trong tim, là bình minh rực sáng. Anh là tia nắng trong em, anh là hạnh phúc đêm đêm, là nhạc khúc êm đềm. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề
trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. La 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 la. Công tử giao
thần hồn của chủ đề hội tướng sinh viên trường cô dâu Hồ Trang. Lời nói đầu tiên là dùng sinh viên mặt cho đại diện theo gia đình gia tộc Hoàng Gia Nam, gia tộc Hoàng Gia Nữ cùng đơn vương. Xin gửi đến toàn thể quý vị quan khách lời chúc sức khỏe, lời chào thân thương và trân trọng nhất. Kính thưa toàn thể quý vị, tình yêu trong vòng xoáy thời gian là một chủ đề không bao giờ cũ. Nhạc sĩ Phù Thành An đã viết: yêu nhau cho nhau một người, thương nhau cho nhau cuộc đời, mà đời đâu biết đợi để tình ta kết đôi. Vâng, kính thưa quý vị, trải qua thời gian tìm hiểu rồi yêu thương nhau, cùng nhau nâng niu chăm chút cho tình yêu, thì giờ đây khu vườn tình yêu của hai bạn đã chính thức nở đầy hoa thơm và trái ngọt. Và ngày hôm nay cũng là ngày bách niên hảo hợp, vạn vật tinh tú cho hoàng, và cũng chính là ngày mà ông Trương bà Nguyệt đã chính thức kết tóc xây duyên cho đôi bạn đơn duyên chầu cao. Và giờ đây không để cho tất cả quý vị chờ lâu, xin mời toàn thể quý vị chúng ta cùng dành những chào pháo tay thật to thật đồng nhiệt để cùng chào đón hai ngôi sao tinh tú nhất của trưa hôm nay. Xin mời chú rể hữu tướng sinh viên cùng cô dâu Võ Trang chúng ta cùng từ với đơn vị công an cao nhất của tình yêu và hạnh phúc. Một lần nữa xin tất cả quý vị chúng ta cùng dành những chào pháo tay thật to và thật dài để phúc kết thúc cho đôi uyên ương. But when we first met, I got so nervous, I couldn't speak in that very moment. Và kính thưa toàn thể quý vị, để có được một ngày vui trọng đại và lớn lao như ngày nay, đó chính là nhờ công ơn sáng tạo rất lớn của các tướng sinh thành, những người đã xuyên suốt cuộc đời đi dành tặng riêng cho đội bạn trẻ có ngày vui trọng đại hôm nay. Ngay sau đây chúng tôi cùng xin được tiếp tục với lên sân khấu những vị đã được tôn kính nhất trong buổi tiệc. Đầu tiên về phía nhà trai, chúng tôi sẽ được tiếp tục cái mời xuống thân phụ mẫu của chú rể ông Hữu Cảnh cùng bà Ánh Hồng cùng bước lên sân khấu. Gái chúng tôi xin được tiếp tục cái lời xuân tung phụ mẫu của cô dâu ông Văn Đồng cùng bà Thị Lộ cùng với sư phó. Kính thưa toàn thể quý vị, thì đây đang sẽ được trước mắt toàn thể quý vị là đại gia đình phúc của đôi viên. Xin cúi đầu chào ra mắt toàn thể quý vị, thay cho lời chào mừng cho bà nhé. Kính thưa toàn thể quý vị, được sự ủy nhiệm của hai bên gia đình, đã lợi dụng xin gửi lời cảm ơn chân thành và sâu sắc đến toàn thể quý vị quan khách vì đã bất chấp cái thời giờ quý báu của mình đến để chia sẻ niềm vui của hai gia đình chúng tôi. Một lần nữa, hai gia đình chúng tôi xin trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều. Vâng, và ngay sau đây sẽ là những thức đặc biệt dành riêng cho đôi người của chúng ta. Xin mời cô dâu chú rể chúng ta sẽ cùng tiến hát ly và cùng tôi cho đây khui những giọt cầu hồng. Xin kính mời. And how that deep inside you feel it too.
hãy đứng bên cạnh chứng kiến cô mình trưởng thành và đã có một gia đình yêu ấm. Để xin được thay mặt cô đôi nguyên xin cảm ơn những tấm lòng của ba mẹ cùng bà ngoại rất là nhiều. Xin cảm ơn. Chọn lấy USB tặng thưa quý vị, chúng ta cùng chăm thật là đi bia và cùng hô một tiếng thật lớn để cùng chúc phúc cho đôi nguyên trăm năm hạnh phúc đôi nguyên. Xin mời tất cả quý vị ạ. 1, 2, 3. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Giờ đây quý vị cùng chúc phúc đôi nguyên mời cùng hội cùng các bạn khán đài. Xin mời tất cả quý vị. Xin cảm ơn những món quà sinh tươi đặc biệt ý nghĩa trong ngày tình ở đây của Thu Úc và những rất nhiều ạ. Xin cảm ơn. Giờ đây xin mời các hỏi còn ai nữa không ạ? Còn ai đang buồn không? Từ đây xin mời chúng ta sẽ cùng tiến tới các bánh và cùng tay cho tay các bánh tình nhân ngọt ngào. Xin mời. Xin mời mấy em nhân viên sân khấu ạ. Xin cảm ơn rất nhiều ạ. Rồi tiếp theo. Dạ, chúng ta cứ xếp hàng đi. Dạ, không sao. Cái chuyện thì còn dài mà. Dạ. Xin cảm ơn nhiều ạ. Rồi thôi, xin mời em. Anh cứ từ từ, dạ, mỗi người trao từ từ để mình chụp cái mặt của điện đã được nhận nhau. Em xin cũng còn không nè. Xin chào mặt cho đời mình, xin cảm ơn những món quà xin vui của chương trình bạn rất là vui gia đình. Tôi đến đây xin được thay mặt cho hai bên gia đình. Xin kính chúc cho hai bên gia đình được vô hình để thảo riêng đôi nguyên cái năm tình viên mãn bắt đầu nghĩa thôi thôi. Vậy xin mời cô dâu chú rể chúng ta hãy cùng đến cùng mọi việc để đón chào người thân gia đình và bạn bè. Xin kính mời. Tiếng cười ai yêu quá vui.
cái duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phụng trăm năm thắm duyên đồng, mãi bên nhau trong con đầy nhà. Dồn tiếng cười ai vui quá vui là rượu thơm nồng.
dành trọn cho em ngàn muôn chiếc hôn nồng say. Xin ghi chặt vai em, đừng buông lời đôi cánh tay. Xin dành trọn cho em, từng đêm sắp chia tình anh cho ai. Xin ở lại bên em, đừng vội vàng say goodbye. Anh cho em giấc mơ êm đềm, em yêu anh tình yêu ngây thơ, và em trao anh trái tim. Anh ôm em vòng tay đam mê, và anh cho em ngất ngây môi mềm. Em theo anh về nơi xa xăm, một nơi cô duyên đôi mình. Tình yêu đầu tiên em đã trao anh rồi, hãy giữ em bên anh. Cho nhau những ngày vui, ngày vui là khi em có anh trong đời, lúc vắng anh em quên nụ cười. Người ơi cùng em bay suốt trong đêm dài, trong men say tình ai. Xin dành trọn cho em ngàn muôn chiếc hôn nồng say. Xin ghi chặt vai cho em, từng đêm sắp chia tình anh cho ai. Xin ở lại bên em, đừng vội vàng say cho nhau những ngày vui. Ngày vui là khi em có anh trong đời, lúc vắng anh em quên nụ cười. Người ơi cùng em bay suốt trong đêm dài, trong men say tình ơi. Xin dành trọn cho em ngàn muôn chiếc hôn nồng say. Xin ghi chặt vai anh cho ai. Xin ở lại bên em, đừng vội vàng say goodbye. Xin dành trọn cho em, đừng đem sắt chia tình anh cho ai. Xin ở lại bên em, đừng vội vàng say
chuồn mình đi kiếm liễu xanh mình kết làm manh, rồi mình xin khóm trúc xin trồng hết xung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh, ban mai mình ngắm màu hoa, ban đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thèm hào hoa, đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Túp lều lý tưởng của anh và của em, đâu đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng của em và của anh, đâu đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng đó ta xây bằng duyên bằng tình, không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Tình mình không chắc dễ mua hạnh phúc bằng tiền, vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa ước mơ chỉ bấy nhiêu thôi, ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Để mình đẹp mãi với em và anh, để mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Một túp lều tình để mình đẹp mãi với em.